Đã bao giờ trong một buổi tối muộn tĩnh mịch như thế này, khi mọi âm thanh ồn ào của phố thị ngoài kia đã tạm thời lắng xuống, bạn vô tình lướt mạng xã hội và chợt khựng lại trước một bài đăng của người bạn cũ. Nhìn họ mua nhà, mua xe, thăng tiến trong sự nghiệp, hay đơn giản là đang có một cuộc sống vô cùng rực rỡ và tràn ngập niềm vui. Bạn mừng cho họ, thật lòng chúc phúc cho những thành tựu của họ. Nhưng rồi sâu bên trong lòng ngực có một tiếng thở dài khe khẽ, vô thức mà chính bạn cũng không dám để ai nghe thấy. Bạn chợt nhìn lại mình, vẫn căn phòng nhỏ quen thuộc này, vẫn những lo toan bộn bề cho cơm áo gạo tiền chưa có lời giải. Và bất giác, một cảm giác chênh vênh, tủi thân, trống rỗng cứ thế ập đến, bao vây lấy tâm trí bạn. Cái cảm giác ngột ngạt đó người ta vẫn thường gọi bằng một cái tên rất hiện đại: áp lực đồng lứa. Nó giống như một bóng đen vô hình lẳng lặng bước vào phòng và ngồi xuống cạnh bạn mỗi khi màn đêm buông xuống. Nó bắt đầu thì thầm vào tai bạn những câu hỏi đầy nhức nhối. Nhìn xem, mọi người xung quanh đều đã đi rất xa, đã chạm tới vạch đích rồi, còn bạn thì vẫn đang dậm chân tại chỗ ở vạch xuất phát. Có phải bạn đã thất bại rồi không? Nhưng bạn ơi, giữa những bộn bề và lo toan ấy, hãy tạm để tâm trí mình được nghỉ ngơi một chút và lắng nghe mình chia sẻ điều này nhé. Chúng ta thường có một thói quen rất tự nhiên nhưng lại đầy bất công với chính mình. Đó là luôn lấy chương rực rỡ nhất, hoàn hảo nhất của người khác để đem ra so sánh, cân đo đong đếm với những chương hậu trường tăm tối, đầy rẫy khuyết điểm và những mảnh vá chắp vá của chính mình. Bản chất của những gì bạn nhìn thấy trên mạng xã hội chỉ là những lát cắt lung linh nhất mà họ lựa chọn để phơi bày ra mà thôi. Bạn nhìn thấy họ đứng trên đỉnh cao của thành công ở hiện tại, nhưng đôi mắt bạn không thể nhìn thấy những đêm dài họ thức trắng vì lo âu, những áp lực đè nặng lên vai khiến họ nghẹt thở, hay những giọt nước mắt ấm ức họ phải giấu nhẹm đi sau cánh cửa đóng kín. Cuộc đời này suy cho cùng vốn dĩ không phải là một đường đua chạy marathon có chung một vạch đích, nơi mà ai bước chân đến trước thì người đó mới được công nhận là kẻ chiến thắng. Hãy thử nhìn ra ngoài thế giới tự nhiên rộng lớn kia mà xem. Hoa anh đào luôn chọn mùa xuân ấm áp để bung nở rực rỡ một góc trời. Nhưng quả táo lại cần phải đi qua cái nắng gắt của mùa hạ, chờ đến tận mùa thu mới có thể kết mật chín ngọt. Trên đời này, có ai đi trách móc một cây táo tại sao tháng 3 rồi mà cành lá vẫn khẳng khiu, chưa chịu cho quả ngọt không? Chắc chắn là không hề. Bởi vì sâu trong tiềm thức, chúng ta đều biết mỗi loài cây, mỗi loài hoa đều có một dòng thời gian, một mùa định sẵn để tỏa hương và kết trái. Mỗi người trong chúng ta sống trên cuộc đời này cũng vậy, đều được tạo hóa ban tặng một chiếc đồng hồ với những múi giờ hoàn toàn khác nhau. Có những người hoa nở sớm khi mới đôi mươi, gặt hái được danh vọng ngay khi vừa bước chân ra khỏi cánh cổng trường đại học. Nhưng cũng có những người, họ giống như những cái cây cổ thụ, phải mất hàng chục năm âm thầm cắm bộ rễ của mình thật sâu, thật chắc dưới lòng đất tối đen, thì mới có thể đủ sức đâm chồi nảy lọc và đứng vững vàng trước những giông bão khắc nghiệt của cuộc đời. Thế nên, nếu lúc này bạn đang ở tuổi 25, 30 hay
chí là muộn hơn thế nữa. Và bạn đang cảm thấy hoang mang vì dường như mình vẫn chưa có gì vững chắc trong tay. Xin bạn đừng vội buông xuôi và tuyệt vọng. Những gì bạn đang miệt mài tích lũy ngày hôm nay, một chút kiên trì qua gian khó, một vài bài học xương máu rút ra từ những lần vấp ngã, và cả những giọt mồ hôi rơi xuống trong âm thầm. Tất cả những điều đó không hề lãng phí. Chúng chính là nguồn dinh dưỡng vô giá để nuôi lớn bộ rễ của bạn. Cây càng lớn chậm, thớ gỗ bên trong sẽ càng săn chắc và giá trị. Một ngôi nhà muốn xây lên thật cao, thật đồ sộ hướng về phía mặt trời, thì phần móng đào sâu xuống lòng đất lại càng phải tốn nhiều thời gian và công sức hơn gấp bội. Có thể ở thời điểm này bạn đi không nhanh bằng người khác, nhưng nền móng cuộc đời bạn lại đang vững chãi hơn qua từng ngày. Bạn đang tự tay xây dựng nên một phiên bản chính mình có chiều sâu, có độ chín, chứ không phải một mô hình bong bóng tạm bợ, dễ vỡ. Vậy thì thay vì cứ mãi đứng ở làn đường của mình, nhưng lại ngoái đầu nhìn sang làn đường của người khác, để rồi tự trách móc, tự làm tổn thương bản thân, sao bạn không chọn cách quay về, tập trung chăm sóc cho mảnh vườn của chính mình? Hãy tưới tắm cho tâm hồn đang mệt mỏi bằng một cuốn sách hay, học thêm một kỹ năng nhỏ mà bạn từng yêu thích, hoặc đơn giản nhất là học cách bao dung, học cách mỉm cười với những khuyết điểm còn dang dở của bản thân. Đi chậm một chút cũng chẳng sao đâu bạn ạ, miễn là bạn vẫn đang kiên trì tiến về phía trước, dẫu cho ngày hôm nay bước đi đó có nhỏ bé, có mệt nhoài đến đâu đi chăng nữa. Và điều quan trọng nhất là tuyệt đối đừng bỏ rơi chính mình ở lại phía sau trong sự cô độc. Đừng để ánh hào quang rực rỡ ngoài kia của người khác làm lu mờ đi những nỗ lực thầm lặng, những cố gắng nhỏ nhoi nhưng vô cùng đáng trân trọng mà bạn đã bỏ ra mỗi ngày. Đêm đã muộn lắm rồi. Những áp lực, những lo toan của ngày hôm nay hãy cứ tạm gác lại trên chiếc bàn làm việc kia đi bạn nhé. Hãy cất lại những suy nghĩ mông lung đang bủa vây, kéo tấm chăn ấm và yên lòng nhắm mắt ngủ một giấc thật ngon. Ngày mai, khi ánh mặt trời mới lên, chúng ta lại tiếp tục mỉm cười và bước đi trên hành trình duy nhất, hành trình rực rỡ nhất của riêng mình. Cảm ơn bạn vì đã luôn ở đây và lắng nghe những lời tâm sự tối nay của mình.